Bị cảnh báo đừng đi, cặp đôi Tây vẫn ở lại và cái kết sốc văn hóa đêm giao thừa. Gạt phăng lời cảnh báo chạy ngay đi từ các hội nhóm du lịch, cặp đôi người Áo này đã có một quyết định đi vào lòng đất, ở lại Sài Gòn ăn Tết. Trong khi dân tình thi nhau di cư về quê, hàng quán đóng cửa nhanh hơn cách người yêu cũ trở mặt, thì hai tấm chiếu mới chưa từng đến châu Á này lại chọn ngay level khó nhất để trải nghiệm. Cứ ngỡ sẽ rơi vào cảnh thành phố ma hay bị chém đẹp đến mức cháy túi, nhưng không. Những gì diễn ra đêm giao thừa tại thành phố 10 triệu dân đã khiến họ sốc tận óc. Từ việc xem pháo hoa kiểu Disney Việt Nam dưới gầm cầu, cho đến cú ngã ngửa vì metro miễn phí, thứ mà ở trời Tây chắc còn hiếm hơn người yêu chung thủy. Anh em nhà oa Việt Nam đã sẵn sàng xem các vị khách này bị vibe Tết Việt thao túng tâm lý chưa? Vào việc luôn nào! Mở đầu đoạn clip, hai nhân vật chính của chúng ta, một cặp đôi đến từ nước Áo xa xôi, nơi mà Giáng sinh hay năm mới vốn chỉ là những bữa tiệc nhẹ nhàng bên ly rượu vang, đã có một quyết định cực kỳ vào lòng đất. Họ ví von Tết Việt Nam là sự kết hợp của Giáng sinh, năm mới và lễ tạ ơn nhồi chung vào một ngày. Nghe thì có vẻ thơm đấy, nhưng thực tế lại là một câu chuyện hoàn toàn khác. Trong khi tất cả các travel blogger, các chiến thần TikTok hay thậm chí là bác hàng xóm đều can ngăn rằng Tết là lúc hàng quán đóng cửa nhanh hơn cách người yêu cũ trở mặt, giá cả thì chém đẹp đến mức cháy túi, thì hai vị khách này lại có một thái độ rất là thách thức dư luận. Họ hạ cánh xuống Sài Gòn, thành phố của 10 triệu dân và hàng tỷ chiếc xe máy, đúng vào những ngày 27-28 Tết với một vẻ mặt ngơ ngác như thể vẫn chưa hình dung ra được cái gọi là đặc sản kẹt xe hay countdown mode của dân mình. Họ bảo rằng chẳng biết mình đang bước vào cái gì nữa, và vâng, chào mừng hai bạn đến với trò chơi sinh tồn mang tên Tết Việt. Điểm dừng chân đầu tiên là đường sách Nguyễn Văn Bình, nơi mà theo như lời các bạn ấy thì trên mạng trông lãng mạn như Venice, là thiên đường của những tâm hồn yêu chữ nghĩa. Nhưng có lẽ hai vị khách này đã quên mất một điều, lên mạng thì ai chẳng filter lung linh cho đời bớt khổ. Thực tế hiện ra trước mắt họ lại khá là bình thường, nếu không muốn nói là mít. Họ đi dạo với gương mặt kiểu ủa rồi sao nữa và thậm chí còn bồi thêm một câu xanh dờn là chẳng có gì đặc sắc để làm cả. Đúng là Tây ngố, họ đâu biết rằng cái vibe của đường sách không nằm ở sự náo nhiệt mà nằm ở sự thong dong ngắm người qua lại. Nhưng thôi, sự tụt mood đó nhanh chóng biến mất khi họ bắt đầu cu bộ hướng về phía nhà văn hóa thanh niên. Đây mới chính là lúc Tết mốt thực sự vả vào mặt họ một cách không thương tiếc. Dọc đường đi, những tiểu cảnh trang trí mọc lên như nấm với hoa sen, lồng đèn và thậm chí là những đống rơm giữa lòng quận 1, cái thứ mà chắc ở Áo chỉ thấy ở nông trại. Họ còn hào hứng chỉ tay vào mô hình ba chú ngựa vàng vì đinh ninh đây là 5 con ngựa, dù thực tế chúng ta đang chuẩn bị đón năm Thìn. Nhưng cái khiến họ thực sự wow chính là sự kỳ công của người Việt. Họ bắt đầu thốt lên rằng thật điên rồ khi thành phố bỏ ra bao nhiêu công sức chỉ để tạo ra các điểm chụp ảnh. Thưa hai bạn, người Việt mình có thể nhịn ăn một bữa chứ không thể nhịn chụp một bộ ảnh Tết lộng lẫy được đâu. Tiến sâu vào khu vực phố Ông Đồ, hai vị khách chính thức bị choáng ngợp bởi dàn trai xinh gái đẹp trong những bộ áo dài đủ màu sắc. Họ đứng quan sát các gia đình từ già đến trẻ tạo dáng chuyên nghiệp hơn cả người mẫu quốc tế. Mina dường như bị mê hoặc bởi vẻ đẹp của áo dài và bắt đầu hiểu ra rằng Tết không chỉ là ăn, Tết là để diện. Họ đứng nhìn các ông đồ múa bút mực tàu với vẻ mặt cực kỳ tôn kính dù chẳng hiểu một chữ bẻ đôi nào, và gọi đó là truyền thống chụp ảnh gia đình cuối năm, một cách định nghĩa nghe cũng khá là hợp lý đấy chứ. Trong phút ngẫu hứng, họ còn bắt gặp một anh chàng mascot KitKat và thử trải nghiệm dịch vụ khắc tên lên dây chuyền. Nhưng khi đến phần nạp năng lượng với đồ ăn vặt vỉa hè, họ lại review cực kỳ thẳng thắn rằng đồ ăn chỉ ở mức trung bình. Này các bạn ơi, ăn đồ vặt phố Ông Đồ mà đòi chuẩn Michelin thì chỉ có trong mơ thôi. Hành trình tiếp tục khi họ lỡ hẹn với đường hoa Nguyễn Huệ do chưa đến giờ mở cửa, thế là cả hai quyết định cu bộ sang chợ Bến Thành. Cú chạm mặt đầu tiên với ẩm thực chợ là quả dừa xiêm tươi rói khiến anh chàng khen lấy khen để chứng minh giá trị của trái dừa Việt Nam đỉnh cỡ nào trong mắt khách Tây. Vào bên trong, họ rơi vào mê cung 11.000 m² với đủ loại hàng hóa từ quần áo đến đồ hiệu pha kê. Dù rốt cuộc chẳng mua được gì cho Mina, họ lại chốt đơn bằng một bữa ăn Ấn Độ ngay giữa lòng chợ Sài Gòn, một sự kết hợp văn hóa chẳng liên quan gì đến Tết nhưng lại cực kỳ chill. Kết thúc ngày chuẩn bị, cặp đôi hoàn toàn thay đổi thái độ. Từ chỗ hoài nghi, họ chuyển sang cực kỳ phấn khích trước sự nỗ lực trang trí hoa tươi rực rỡ ở mọi ngóc ngách. Anh chàng YouTuber kết luận rằng đây mới chỉ là khâu chuẩn bị thôi mà đã thế này, thì đêm giao thừa chắc chắn sẽ còn bùng nổ hơn nữa. Quý vị ơi, đúng là đời không như là mơ, nên đời thường hay giết chết mộng mơ. Chỉ mới hôm qua thôi còn hào hứng check-in, thì đến sát giờ G, tức là tối đêm giao thừa, bi kịch đã ập đến. Mina, cô nàng tội nghiệp của chúng ta, chính thức gục ngã trước đặc sản không mong muốn của Sài Gòn, ô nhiễm và bụi mịn. Nhìn vẻ mặt phờ phạc của Mina trong video, tôi dám cá là cô ấy đang hối hận vì không nghe lời cảnh báo rời đi trước khi quá muộn. Tâm trạng của cả hai lúc này được miêu tả là dưới mức tầng hầm của tầng hầm. Họ mệt mỏi,
họ dị ứng và quan trọng là họ sợ cái cảnh tượng hàng triệu người chen chúc ngoài kia. Anh chàng YouTuber còn định buông xuôi, muốn ở nhà ngủ cho khỏe vì nghĩ rằng giờ này chắc chẳng bắt được Grab đâu, mà có bắt được thì cũng bị chém đẹp thôi. Đúng là một khởi đầu không thể phê hơn cho đêm giao thừa. Nhưng đúng là ý chí của một YouTuber không cho phép họ dừng lại. Chỉ còn 3 tiếng rưỡi nữa là đến khoảnh khắc chuyển giao năm mới, họ quyết định đánh cược. Và đúng như dự đoán, app Grab hiện lên một mức giá hết hồn chim én, gấp đôi ngày thường. Nhưng bất ngờ chưa? Một tài xế thiên thần đã xuất hiện và chấp nhận cuốc xe vào trung tâm. Khi xe lăn bánh, một cú sốc khác lại ập đến nhưng lần này là sốc sướng. Họ ngạc nhiên vì đường phố vắng vẻ lạ thường, không hề có cảnh kẹt xe kinh hoàng như họ tưởng tượng. Có vẻ như dân mình đã tụ tập hết ở các điểm nóng rồi, để lại những đại lộ thênh thang cho hai vị khách này tận hưởng. Đúng là trong cái rủi có cái may, khởi đầu trắc trở nhưng hành trình lại mượt hơn cả bôi mỡ. Điểm đến đầu tiên của đêm giao thừa tất nhiên phải là đường Hoa Nguyễn Huệ. Họ đi ngang qua chung cư cà phê số 42, cái tòa nhà mà khách Tây nào cũng phải ngước nhìn như kỳ quan thế giới. Bước vào đường Hoa, họ lập tức bị nuốt chửng bởi biển người. Nhưng đây là lúc mà sự so sánh văn hóa bắt đầu trở nên thú vị này. Hai vị khách đến từ nước Áo, nơi mà các lễ hội lớn thường đi kèm với những gã say xỉn, gào thét và mùi bia nồng nặc, đã phải đứng hình mất vài giây. Họ thốt lên, ở đây không hề có ai say xỉn cả. Họ thấy những gia đình dắt díu nhau, những em bé ăn mặc lộng lẫy và cực kỳ ngoan ngoãn. Âm nhạc thì tưng bừng nhưng không quá đà. Đối với họ, đây giống như một bữa tiệc gia đình khổng lồ hơn là một lễ hội hỗn loạn. 10 điểm cho ý thức người Việt mình nhé anh em, khiến khách Tây phải bật ngửa vì sự văn minh. Đang yên đang lành tận hưởng vibe Pepsi và hoa tươi, thì đùng một cái, an ninh bắt đầu giải tỏa đám đông để phân luồng. Cặp đôi của chúng ta rơi vào cảnh lạc trôi giữa dòng người. Anh chàng YouTuber nhà mình còn hốt hoảng, tôi lạc mất vợ rồi. May mà tìm thấy nhau kịp lúc, không thì Tết này thành Tết độc thân luôn. Họ bắt đầu nhận ra khu vực gần sông Sài Gòn đã kín mít. Những người dân địa phương đã cắm cọc từ 3 đến 4 tiếng trước, mang theo cả ghế súp, đồ ăn thức uống sẵn sàng cho trận chiến xem pháo hoa. Thấy không ổn, hai chiến thần du lịch quyết định cu bộ ngược lên phía bắc thành phố để tìm một khe cửa hẹp. Đây chính là khoảnh khắc mà tôi tin là họ sẽ nhớ suốt đời. Sài Gòn đêm giao thừa đã tặng cho họ một món quà, những con đường đại lộ hoàn toàn vắng bóng xe máy. Họ đi bộ thong dong giữa lòng đường, cái nơi mà ngày thường chỉ cần sơ hở là có ninja tạt đầu ngay. Họ ví von đây là lúc thành phố tự do nhất. Nhìn cảnh hai vị khách Tây tung tăng giữa đường phố không bóng xe, tôi thấy vừa buồn cười vừa tự hào. Đó chính là cái chất riêng của Tết Sài Gòn, sự tĩnh lặng hiếm hoi giữa lòng một thành phố không bao giờ ngủ. Không thể leo lên cầu vì an ninh đã chặn lối, cặp đôi chọn một vị trí cực kỳ bụi bặm, đứng dưới gầm cầu cùng với rất đông người dân địa phương. Không ghế VIP, không rooftop sang chảnh, họ đứng đó, vai kề vai với những người lạ mặt. Và khi đồng hồ điểm 12 giờ, không có màn countdown 10, 9, 8 đồng thanh như ở quảng trường thời đại, nhưng pháo hoa vừa nổ là cả một bầu trời rực rỡ hiện ra. Họ choáng ngợp hoàn toàn. Pháo hoa bắn ra từ các tòa nhà chọc trời, vẽ nên những vệt sáng huyền ảo. Anh chàng liên tục thốt lên, nó giống như ở Disney vậy. 15 phút pháo hoa liên tục đã đánh bay mọi mệt mỏi, mọi sự dị ứng bụi mịn của Mina trước đó. Họ nhận ra rằng, việc rời khỏi căn hộ đêm nay chính là quyết định sáng suốt nhất cuộc đời du lịch của mình. Sau khi pháo hoa kết thúc, Sài Gòn lập tức trở về trạng thái hỗn loạn với tiếng động cơ xe máy. Bắt Grab lúc này ư? Quên đi, đến Tết Công giáo sang năm cũng chưa chắc có xe. Và thế là họ quyết định thử vận may với Metro, tuyến tàu điện mà họ chưa bao giờ đi ở thành phố này. Và đây chính là lúc sốc văn hóa tập 2 xuất hiện. Họ bước vào ga tàu và được thông báo hôm nay Metro miễn phí hoàn toàn. Không chỉ miễn phí, họ còn được các nhân viên hướng dẫn nhiệt tình như khách quý. Nhìn vẻ mặt đắc chí của anh chàng khi lên được tàu, thoát khỏi cảnh kẹt xe ngoài kia, tôi thấy đúng là thời tới cản không kịp. Họ xuống ga tàu, thong dong đi bộ về nhà trong sự mãn nguyện tột độ. Một đêm giao thừa đầy biến động đã kết thúc bằng một trải nghiệm hiện đại và văn minh vượt xa mong đợi. Sau một đêm quẩy tung trời, cặp đôi của chúng ta thức dậy vào chiều mùng 1 với một sứ mệnh cao cả, kiểm chứng lời đồn Sài Gòn sẽ trở thành thành phố ma sau Tết. 5 giờ chiều, họ vác máy ảnh ra đường với hy vọng chụp được cảnh tượng vắng lặng như trong phim kinh dị Hollywood. Nhưng hỡi ôi, Sài Gòn lại một lần nữa chứng minh đừng bao giờ tin lời đồn của cư dân mạng. Dù đúng là có nhiều cửa hàng và trung tâm thương mại đóng cửa im lìm, tạo nên những góc phố vắng vẻ lạ lùng, nhưng đó chỉ là lớp vỏ bọc bên ngoài thôi. Khi họ tiến về phía công viên Tao Đàn, cái định nghĩa thành phố ma chính thức bị vứt vào xọt rác. Cặp đôi ghé thăm hội hoa xuân Tao Đàn. Việc đầu tiên khiến họ phải trầm trồ chính là giá vé. Chỉ có 2 euro, khoảng 50 cành tiền Việt cho một người để vào cửa. Anh chàng YouTuber nhà mình còn phải nhấn mạnh là cái giá này quá fair, công bằng,
thậm chí là quá rẻ cho một không gian tràn ngập hoa cỏ và nghệ thuật như thế này. Vừa bước chân qua cổng, họ lập tức bị sang chấn tâm lý bởi đám đông. Hóa ra, thành phố ma mà họ tìm kiếm thực chất là thành phố mang đi chơi hết rồi. Các gia đình người Việt, từ cụ già đến em nhỏ, ai nấy đều súng xính đồ mới, tụ tập về đây để tận hưởng không khí xuân. Lúc này, cặp đôi mới nhận ra, ở Việt Nam, Tết không phải là lúc để trốn trong nhà, mà là lúc để tất cả cùng ra đường và tạo nên một nguồn năng lượng khổng lồ. Điều thú vị nhất mà hai vị khách quốc tế này ghi nhận được chính là âm nhạc. Họ ví von việc đi dạo trong công viên Tao Đàn giống như việc bạn đi từ một buổi ra vẻ này sang buổi ra vẻ khác. Ở phương Tây, nhạc lễ hội thường mang tính hàn lâm hoặc êm dịu, nhưng ở Việt Nam, không nhé. Nhạc Tết là phải hit, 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 tức là phải sôi động, phải bass căng đét và âm lượng thì cứ gọi là chạm nóc. Họ nhìn những gian hàng, những sân khấu biểu diễn với một vẻ mặt vừa thích thú vừa hoang mang. Đúng là phong cách tận hưởng niềm vui của người Việt, càng ồn ào, càng náo nhiệt thì mới càng ra chất Tết. Đỉnh cao của sự bất ngờ chính là màn múa lân rồng mà họ vô tình bắt gặp. Đây không phải là màn biểu diễn 5 đến 10 phút cưỡi ngựa xem hoa đâu quý vị ạ. Nó kéo dài hơn 40 phút đồng hồ. Tiếng trống, tiếng chiêng dồn dập khiến hai vị khách phải thốt lên, "My ears are ringing", tai tôi đang reo lên đây này. Dù âm thanh có phần tra tấn màng nhĩ của những người quen với sự yên tĩnh ở nước Áo, nhưng họ không thể rời mắt khỏi những động tác điêu luyện và đầy sức sống của đội múa. Họ thấy mình cực kỳ may mắn khi được chứng kiến một biểu tượng văn hóa đậm chất Á Đông ngay trong ngày đầu năm mới, một sự trải nghiệm rung chấn cả về nghĩa đen lẫn nghĩa bóng. Kết thúc hành trình, cặp đôi rút ra một kết luận xương máu, Sài Gòn dịp Tết giống như một kho báu không đáy. Bạn có thể đi bộ cả ngày, đi từ quận này sang quận khác, và ở mỗi ngõ ngách, bạn đều sẽ tìm thấy một điều gì đó mới mẻ, một trải nghiệm mà không một blog du lịch nào có thể diễn tả hết được. Dù mệt lử sau những ngày vật lộn với khói bụi, đám đông và tiếng ồn, nhưng nụ cười trên môi họ đã nói lên tất cả, Tết Việt Nam thực sự quá tuyệt vời. Sau khi xem hết hành trình của cặp đôi người Áo, chúng ta mới thấy Tết Việt Nam trong mắt bạn bè quốc tế hiện lên vừa lạ lẫm, vừa đáng yêu. Từ những tấm chiếu mới ngơ ngác sợ chém đẹp, đến những chiến thần đứng gầm cầu xem pháo hoa và đi metro miễn phí cực chill. Hóa ra, cái sốc văn hóa lớn nhất của họ không phải là sự thiếu thốn, mà là sự hào phóng và tinh thần lễ hội bất diệt của người Việt mình. Đúng là đi một ngày đàng, học một sàng khôn, nhưng với hai vị khách này thì là ở lại một cái Tết, yêu luôn một quốc gia. Còn anh em nhà Oa Việt Nam, các bạn thấy sao về góc nhìn của khách Tây đối với Tết mình? Để lại bình luận bên dưới nhé! Đừng quên nhấn like, share và subscribe kênh Oa Việt Nam để cùng chúng mình soi thêm nhiều góc nhìn thú vị của bạn bè quốc tế về đất nước hình chữ S xinh đẹp nhé! Bấm chuông thông báo ngay để không bỏ lỡ những content mặn mòi tiếp theo. Chào thân ái và quyết thắng!